Có bổ rồi nha các bác ơi. Ôi, đâu mất tiêu rồi. Chết mẹ rồi, bay mất nữa, chắc bỏ mẹ luôn. Đâu tự thoát hả em? Bình tĩnh, bình tĩnh. Anh sẽ đưa em về mà. Úi giời, dính cổ các bạn. Tí chết. Này, cựa. Ừ. Dính cái giò vào cổ. Ôi, mẹ đang tắc thở. Ô, tội nghiệp con gà. Ủa, chết rồi, gà màu sợ. Thấy tung ghê quá. Ừ. Đây, đèo rồi. Biết ngay gà già mà, khôn vãi. Dính một cái giò cổ. Tí thì ngoẹo nha. Ok.